Chào các bác nhé. Sở tượng gỗ hôm nay giới thiệu một chiếc cầu tiền từ gỗ là chắc đỏ đen. Kích thước là ngang 50, cao 12, sâu 15 nhé. Cầu gỗ chắc đấy, có ba tiền thừ và một chum tiền, một chiếc cầu bạn sẽ như ý.